Sau bao nhiêu năm sử dụng hộp điều khiển cửa cuốn qua điện thoại, giờ mới được cái bộ này thấy là ok nhất này, an toàn bảo mật cao này. Hộp Samsung Wi-Fi đó, đây là dùng được bao nhiêu chia cũng được này, dùng chia đó, dùng chia đó, dùng chia để mình mở cửa cuốn đó, đó bao nhiêu chia cũng được hết trơn á. Đó, cửa cuốn đó. Thì bây giờ thay vì đem cửa cuốn này hộp đem robot theo mất công, giờ mình dùng cái Smart Wi-Fi đó, tải app về đó, đây tải cái app này về, tải cái app Wi-Fi đo, rồi vô đây một cái là nó nổi lên cái cửa cuốn toàn phúc, bấm vô đây một cái rồi nó có cái ký hiệu đây, xuống đó, đổi xuống, dừng, lên đó, rất là đơn giản dễ dùng, không giới hạn điện thoại nha, bao nhiêu cũng được, nhưng mà bảo mật rất là cao, riêng cái thằng này bảo mật rất là cao nha. Đó, dùng chìa đó, dùng chìa tay chìa Đài Loan made in Taiwan đó, đó bấm lên bấm xuống, nói chung là ok đó, đó dùng cái đây, dùng cái này bấm cửa, đóng cửa đó, mở cửa này đó, lúc mà mở cửa này, đóng cửa nhìn thấy cái hiệu biết đóng cửa này, bấm này cái đó, đó cửa đang đóng, nhìn biết cửa đang đóng và đang mở luôn đó. Đó, dùng cái hộp này có 2 remote, muốn cài thêm bao nhiêu remote cũng được đó. Công ty toàn phúc phân phối lắp đặt đó. Đi đâu về bấm cửa là nhanh, quá đẹp, khỏe nữa.